Lê Lộc và Quỳ Linh xin kính chào quý vị. Hôm nay chúng ta sẽ gặp những mẹ chồng nàng dâu để cùng chia sẻ, để rút ra những kinh nghiệm có thể gắn chặt mẹ chồng nàng dâu nhiều hơn. Chương trình Mẹ chồng nàng dâu được sự tài trợ của nhãn hàng Tràng Phục Linh Plus dành cho đại tràng co thắt và hội chứng ruột kích thích. Chúng ta sẽ đến với cặp mẹ chồng nàng dâu đầu tiên. Khi mà chuyển nhượng sang cho mình thì mình tự nấu theo ý của mình. Tất nhiên là những khi mình đi làm á, mình biết là mẹ sẽ sơ chế lại, mẹ sẽ nấu lại theo kiểu của mẹ. Xin mời. Rồi, mời cô ngồi. Dạ chào cô, mời chị. Bây giờ thì chúng ta sẽ giới thiệu về mình đi cô. Dạ, xin chào MC Quyền Linh cùng với MC Lê Lộc. Dạ. Cùng các bạn xem đài và các bạn trên màn hình nhỏ, các bạn ở trên trường quay. Tôi là Vũ Thị Minh Phương, nghề nghiệp là nghỉ hưu mà năm nay tôi 56 tuổi. Dạ, xin chào đón cô. Dạ, xin mời chị giới thiệu về mình. Em tên là Dương Thị Hải Yến, năm nay em 27 tuổi. Nghề nghiệp hiện tại là quản lý nhân sự. Hai mẹ con là đến từ quận 12. Cô, cái ngày đầu tiên á mà cô gặp con dâu tương lai mình á, cô biết là con dâu rồi đó, cô ấn tượng với con dâu điều gì? Gia đình nhà cô là không có đồng ý với con dâu, tại do là bên nhà cháu là xa quá. Thế là nhà cô thì muốn là lấy vợ cho con trai là gần gũi gia đình. Con dâu thì nhìn hoạt bát, lanh hoạt bát, thì là nhưng mà cũng hơi thấp chút. Cái ấn tượng đầu tiên khi mà chị gặp mẹ chồng á, nó như thế nào? Gọi là cái cảm xúc thì đúng hơn. Tại vì cũng như mẹ nói, có nghĩa là gia đình không đồng ý. Thì mình quen trong vòng 3 năm. 3 năm đó là mình rất là muốn về nhà để mà gặp gỡ ba mẹ, gặp gỡ gia đình, để mình cũng tìm hiểu cái thử là nhà chồng mình tương lai thế nào. Nhưng mà rất tiếc là không được. Có nghĩa là sự ngăn cản đó thì thành ra là ông xã mình cũng không có muốn cho về. Thì cái ngày đầu tiên đó dạng như là hai vợ chồng cương quyết. Nói chung là giờ đi về được hoặc là được, hoặc không là không thôi, chứ không có để mà lâu nữa. Mình hoa cũng có thể héo mà, đúng không? Thì thành ra là mình cũng không có đợi chờ. 3 năm là cũng một khoảng thời gian rồi. Thành ra là hai vợ chồng cái ngày đó về ra mắt luôn. Mà cũng gọi là cái ngày đó gọi là về thuyết trình để được quen. Yeah. Tại vì tâm lý lúc đó như thế nào? Tâm lý lúc đó là tim thì nhảy loạn xạ cả lên, mặt thì căng thẳng, đầu óc thì ở nhà chuẩn bị hết các cái thông tin để mình đến đó mình nói thế nào cho người lớn họ tin tưởng mình, rồi họ cũng không có lo ngại nữa. Về cái khoảng cách xa gần cũng sao, nhưng mà đến đó là mình quên hết, không nhớ một cái gì nữa hết, mà chỉ có tự nhiên run, rồi nước mắt cứ vậy chảy ra. Ấn tượng đầu tiên khi mà mình nhìn mẹ, tại vì trước đó là chồng mình đã hay nói về mẹ trước rồi, nó là mẹ là một người rất là hiền, mẹ tâm lý và mẹ luôn ủng hộ cho mối quan hệ của vợ chồng mình. Chỉ có là ba hơi khó một chút thôi. Thì ấn tượng ban đầu là mình nhìn mẹ thì đúng là rất là hiền, có nghĩa là mẹ ngồi đó và mẹ đang chờ mình coi mình sẽ nói gì. Ấn tượng ban đầu của mình là nói chung là nhìn mẹ là tâm lý. Đó là cái cảm xúc. Nhưng mà em đầu khóc tiên. vì em sợ, hay là em khóc vì em tủi thân, hay là khóc vì điều gì? Em thì không phải khóc vì sợ, mà chủ yếu là khi đó là cảm xúc của mình cảm thấy tủi thân quá. Mình cũng là phận con gái cũng như nhiều người khác, mà tự nhiên bây giờ mình yêu thương người của mình yêu mà không được ba mẹ đồng ý, mà tưởng chừng như là bây giờ hôm nay mình đến đây coi như là nếu mà không được nữa thì không biết là sau đó cái mối quan hệ nó sẽ đi về đâu. Mình làm dâu được bao nhiêu lâu rồi chị? Mình làm dâu được 3 năm. Mình thì cũng may mắn một chút, có nghĩa là khi kết hôn về thì chưa ở chung trong nhà ba mẹ một ngày nào hết. Ồ vậy hả? Ba mẹ cũng cho hai vợ chồng ở riêng luôn. Hai người hợp nhau những cái quan điểm như thế nào? Mẹ con thì hợp nhau quan điểm là kinh doanh.
Kinh doanh cái gì cô? Kinh doanh thì nói chung là về ví dụ như là quan điểm của mẹ muốn mua bán cái này thì con cũng ưng luôn. Thì mình cũng kể một cái kỷ niệm thế này. Có nghĩa là một lần mà cái ngày đầu tiên mình về á, khi 20 tháng 10 của năm 2014, là khi đó mình mới về được mấy ngày đó. Thì ban đêm mẹ ngủ rồi, còn mình thì đi liên hoan tiệc của công ty về. Thì bữa đêm đó mình cũng gọi điện hỏi là trời mưa nữa. Mình hỏi là mẹ ơi mẹ ngủ chưa? Mẹ xuống mở cửa cho con một xíu. Thì có nghĩa là lúc đó là bằng cái cảm xúc của mình thôi. Mình nghĩ là mẹ đã thương mình và ủng hộ cái mối quan hệ của hai vợ chồng mình rất là nhiều. Thì khi đó là mình mua một bông hoa hồng, một bông duy nhất thôi, và một cái đôi bông tai nữa. Thì mình gọi ra thì mình cũng mở cửa, mẹ mở cửa ra là mình ôm lấy mẹ luôn. Tại vì lúc đó là mình không biết nói gì nữa hết, mình chỉ biết nói là con cảm ơn mẹ vì cái khoảng thời gian qua mẹ đã ủng hộ cái tình cảm của tụi con nhiều. Nếu không có mẹ thì chắc gì bây giờ con đã là vợ của anh ấy. Thì nói chung là khi đó là mình rất là buồn nữa. Nói chung là đó là cảm xúc của mình. Vậy thì không biết là ở xa nhau vậy thì có xảy ra mâu thuẫn gì không chị? Về mâu thuẫn á, thì tất nhiên là có rồi. Không một gia đình nào mà có sự hoàn hảo hết. Trong vòng 3 năm á, thì cái giai đoạn mà mình thấy xảy ra cái sự hiểu lầm giữa mẹ và mình nhiều nhất là giai đoạn mà chào đời bé. Có nghĩa là từ khi em bé ra đời là mình thì tất nhiên là mình bây giờ là giai đoạn chăm sóc con thì mình sẽ học hỏi nào là phương pháp của Nhật, phương pháp của nước này nước kia, mình theo tiên tiến để hy vọng sau này con mình nó theo một cái xu hướng mới hơn. Còn mẹ mình á thì tất nhiên là quan điểm của mẹ thì bằng kinh nghiệm của dân gian. Có nghĩa là mẹ sẽ chăm sóc cháu rồi cho ăn rồi các cái kiểu khác là bằng của kinh nghiệm của chính mẹ. Nhưng mà cái đó chính là mâu thuẫn phát sinh giữa hai mẹ con nhiều nhất. Tức là cách của em là hiện đại, cách Dạ. của này là truyền thống đúng không? Dạ. Ví dụ giờ cái chuyện nấu cháo thì sao? Nấu hiện đại, nấu truyền thống thì sao? Ví dụ vậy. Cô thì toàn là kể cả thứ bảy chủ nhật Yến ở nhà, nhưng mà cô cũng nấu cháo xong là cô mang sang bên nhà con cô để cho em bé ăn. Nhưng hình như một thời gian là lúc em bé cũng độ 6-7 tháng rồi, ăn dặm rồi, nghe vẻ là Yến không muốn cô nấu nữa. Thế nhưng cô lại cũng rất là có ý là cô hàng ngày cô nấu cho em bé, nhưng cô cũng bớt lại một chút. Ở trên cái son ấy là khi Yến đi làm về thì là có ví dụ như con cảm thấy cái mùi gì, hay là ví dụ như con nếm ý, mẹ hôm nay mẹ nấu những cái mùi vị gì đấy thì là để cho Yến thử chứ Yên tâm đúng không? Yên tâm. Nói chung là mình thì không có kinh nghiệm nhưng mà mình học được trên mạng. Thì học trên mạng thì thường người ta dạy cho con là ăn dặm theo kiểu thô từ sớm để bé chủ động hơn trong ăn uống và tránh cái trường hợp là ỷ lại và dạng như là phải bắt ép mới ăn. Đó thì mình muốn là ăn thô dần dần, dù nó ăn chắc chắn nó sẽ ói. Rồi nó sẽ không có ăn được nhiều mà ăn số lượng ít thôi, nhưng mà dần dần nó sẽ quen dần. Nhưng quan điểm của mẹ là trước giờ là mình phải xay nhuyễn. Và thường thì mình mỗi ngày là một món rồi, nhưng mà một món đó là từ sáng đến chiều. Còn mình thì khi mà mình chế biến á thì sáng một món, trưa một món, chiều món. Mình thì mình nghĩ thứ nhất là mẹ dậy từ 4 giờ sáng để nấu. Tự nhiên mình sinh con mình ra mà chả lẽ mình không nấu được cho con mình ăn, mà cái gì cũng đến tay mẹ hết. Thì tất nhiên là nhiều khi là quan điểm của mẹ là thương cháu rồi chăm cháu thì cũng lo cho cả gia đình thôi chứ còn không có gì. Nhưng mà mình thì tự mình suy nghĩ là tự nhiên mình làm mẹ thì mình phải nấu được cho con bữa cháo, thứ nhất. Thứ hai nữa là mẹ sẽ không phải dậy sớm nữa. Cái đó là hai cái rạch ròi. Nhưng cái vợ của mình á là mình không trực tiếp nói thẳng với mẹ như vậy. Tại vì chồng mình không cho. Chồng mình nói là nhiều khi em nói như vậy là mẹ sẽ buồn. Vậy con không biết là bây giờ cái vấn đề nó được giải quyết chưa chị? Vấn đề đó thì giải quyết lâu rồi. Tại vì khi mà chuyển nhượng sang cho mình thì mình tự nấu theo ý của mình. Tất nhiên là những khi mình đi làm á, mình biết là mẹ sẽ sơ chế lại mẹ sẽ nấu lại theo kiểu của mẹ. Rồi chiều về mẹ cũng có để một chút ít để mình giống kiểu nhiều khi mình là hôm nay mẹ cho bé ăn gì. Nhưng mà nói thiệt là khi đó giờ mẹ nói mình mới biết. Giờ là thoải mái đúng không? Giờ là thoải mái rồi. Nói với chung là lại cái mâu thuẫn nó cũng
nặng nhẹ, nhưng cuối cùng không ai nói với ai, nó Dạ. đẩy lên cao trào Dạ, đúng vậy rồi. thôi. Chứ đúng là nếu ngay lúc đầu mà ngồi lại với nhau chia sẻ thì đâu có đến mức như vậy, đúng không? Hôm nay thì ông xã em cũng muốn nói chuyện với hai người lắm, nhưng mà ông xã em cũng nhát, ngại lên truyền hình, có dặn dò anh nói giùm với mẹ với em như thế này. Dạ. Đây. Ông xã gửi lá thư, anh cũng chưa đọc, nó là đọc cho hai mẹ con nghe tâm sự của anh ấy. Để xem. Chà, dài quá thôi, không có kiến đọc không được. Trời ơi. Được không chú? Thưa mẹ, chào vợ. Thời gian đầu quen nhau vì bố mẹ nghĩ khoảng cách địa lý xa quá nên không đồng ý. Lúc đó cũng không biết tính cách vợ như thế nào. Nhưng khi cưới về thì mọi khoảng cách dần dần được xóa bỏ. Mình là người ở giữa cũng nhẹ bớt phần nào. Cho đến lúc sinh em bé thì giữa mẹ và vợ không hiểu nhau trong cách chăm sóc cháu. Mới sinh em bé về nhà thì không biết có chuyện gì mà 10 giờ đêm mẹ giận bỏ về luôn. Nhưng 1 tiếng sau bà lại quay lại và chăm cháu bình thường. Mẹ muốn chăm theo ý mẹ, còn vợ không dám nói nhưng vẫn muốn chăm con theo cách của mình. Chồng đứng giữa ngăn nhưng không biết phải đứng về phía bên nào cả. Cảm thấy rất đau đầu trong thời gian mới có con. Con chú ơi, con thấy là cô đã ngấn lệ rồi, không biết cô có điều gì muốn nói không? Cô cũng thấy là con mình cũng thấy được là cái sự quan tâm của cha mẹ với các con, như thế là cô cũng rất là mừng. Cũng mong làm sao mà cô cũng chỉ mong mỏi làm sao mà vợ chồng con cô, các cháu là sống là hạnh phúc và chăm lo cho các con sau này. Hai mẹ con có mong muốn điều gì thay đổi ở lẫn nhau không? Cũng không mong muốn gì, tại vì là Yến thì cũng lanh mà cũng hoạt bát. Thế nhưng mà chỉ có mà riêng là hai mẹ con có sai lệch nhau là vì bây giờ đấy, hiện tại bây giờ ấy, thì là gu của cô là muốn chăm cho em bé là lúc nào cũng phải ăn mặc thật là đẹp, gọn gàng, chỉn chu cho cháu, cho đẹp, lúc nào cũng muốn vậy. Thế là Yến thì kiểu nhiều khi là tiện quần áo ở nhà là mặc cứ vậy như thế là bế sang, nhưng mà nhiều khi là cô cũng bảo thế tại sao con không mặc quần áo, bảo con tiện thì con làm, nhưng mà cũng mong muốn làm sao mà con cho con cái nó mặc là thật là đẹp, sạch sẽ, gọn gàng, là cô thích vậy. Chuyện này đơn giản mà, mẹ thích cho cháu mẹ đẹp mà. Đúng rồi. Rồi mong muốn của chị đối với mẹ chồng như thế nào? Mong muốn của mình với mẹ thì giai đoạn này mẹ cũng lớn tuổi rồi. Thường thì người lớn tuổi nhiều khi suy nghĩ quá cũng không được, mà tính mẹ thì hay suy nghĩ quá. Bây giờ mẹ bớt suy nghĩ đi, không nên ôm đồm quá nhiều công việc. Cái thứ hai nữa là tính mẹ cũng hơi nóng tính. Có những lúc mà mẹ nóng á, thì mẹ sẽ không biết ai xung quanh mình như thế nào nữa. Nghĩa thì mẹ cũng bớt nóng tính một chút. Mình chỉ mong mẹ như vậy. Để xem chồng của em sẽ muốn gì về sự thay đổi của hai người nhé. Đây. Thưa mẹ, chào vợ. Con muốn mẹ và vợ thay đổi như sau. Mong muốn mẹ có việc gì thì nói thẳng cho hai đứa con biết để sửa đổi. Vì nhiều khi mình làm sai nhưng không biết vì mình sai. Mong vợ sẽ vào bếp nhiều hơn, làm những bữa cơm ngon đẹp mắt cho gia đình. Vợ biết tâm sự, khéo ăn nói hơn, để giữa mẹ và vợ hiểu nhau hơn. Đấy. Qua câu chuyện đó thì đó, chồng em nói vậy đúng không? Dạ, cái khoản vô bếp á thì đúng là anh nói vậy là rất là đúng. Tại vì em thì không phải là không biết nấu ăn gì, cũng không đến nỗi là không biết nấu gì con bụng bề, nhưng mà nhiều khi mình để mà nghĩ ra nhiều món á, thì đúng là mình không có khéo bằng mẹ. Giống kiểu là trong gia đình thì mẹ trước giờ nấu nhiều món ngon rồi rất là nhanh. Thường một khi mà có khách hay là có tiệc có gì là chỉ cần
2-3 tiếng đồng hồ buổi sáng là xong hết rồi, và bày rất là tinh tươm. Còn mình thì mình yếu khoản đó thiệt. Dạ. Rồi, cảm ơn cô rất là nhiều, cảm ơn em rất là nhiều. Ngày hôm nay đã kể ra những cái câu chuyện mà thầm kín bấy lâu nay. Thôi sẵn đây thì em nãy có nói với mẹ gì á, chồng em nói gì em hứa với mẹ đi, và mẹ chồng cũng hứa với nàng dâu là sẽ thay đổi gì đó để cho cả nhà cùng vui. Nhân cái chương trình này cũng như là quý vị khán giả, hai MC ở đây, thì con cũng muốn nói với mẹ một vài cái cảm xúc của con. Từ ngày mà con về làm dâu mẹ đến giờ á, là con luôn coi mẹ là người mẹ thứ hai. Là người bạn tiếp theo để mà hỗ trợ cho con trong cái cuộc sống sắp tới. Con thương mẹ bằng chính tất cả trái tim của mình. Và dù sau này có mẹ không còn khỏe mạnh như bây giờ, mẹ già yếu hay là gì đi nữa, con vẫn luôn thương yêu mẹ và giúp đỡ đồng hành với mẹ suốt. Mẹ nói gì với con đi. Cuộc đời của mẹ và con là còn rất là dài, nên là gặp gành mẹ con mình sẽ cố gắng là san lấp làm sao mà đi đến một con đường thật là tốt đẹp nhất. Xin cảm ơn chương trình đã cho mẹ con tôi dự một cái chương trình rất là có nghĩa, mẹ chồng nàng dâu, để mẹ và con và mẹ cùng hiểu nhau hơn. Tôi xin cảm ơn. Ôm chặt lấy nhau nào. Tuyệt vời. Con mong rằng cái hình ảnh ngày hôm nay nó sẽ bền vững mãi mãi nha. Đây là kỷ niệm của chương trình, xin gửi tặng cho gia đình để nhớ ngày hôm nay chúng ta có một cái kỷ niệm rất là đẹp. Đây là thực phẩm chức năng Natto Enzyme ngăn ngừa tai biến đột quỵ, nguyên liệu từ Nhật Bản. Còn đây là phần quà dành cho chị, Nattogen giúp giải độc gan, tăng cường chức năng gan. Rồi, sau ngày hôm nay thì chúng ta giải tỏa tất cả mọi thứ nha. Cảm ơn cô và chị. Bây giờ thì chúng ta sẽ tiếp tục xem mẹ chồng nàng dâu thứ hai này sẽ chia sẻ những điều gì quý vị nhé. Thứ hai là luôn cảm ơn bà đã sinh ra một người để cho mình thương. Lần đầu tiên được yêu mê trai đó. Lần đầu tiên